Rồi, các bạn ha, thầy dặn nè, hướng dẫn nè. Hôm nay là tiết thực hành ha, nghĩa là các bạn sẽ từng bạn nói luôn. Mỗi bạn sẽ nói, thầy nói nè, mỗi bạn sẽ nói từng phần ha. Thì thầy khuyên bạn nào, thì thầy phân ra nè, bạn nào mà còn yếu ở cái phần nói á, hay còn cơ bản phần nói á, thì nói phần một trong hai phần là được, phần một hoặc phần 2. Rồi nếu mà chút nữa cuối giờ kịp thì hôm nay 2 tiết. Hôm nay 2 tiết chứ, đúng rồi. Thầy dặn nè. Do là tiết thực hành cho nên là các bạn mình sẽ không giới hạn thời gian luôn nha, mình sẽ học luôn 2 tiết, miễn là nói xong là được. Thì thầy dặn là mỗi bạn thì đều sẽ tập nói cả hai phần luôn. Cả hai phần luôn nha. Hôm nay là đáng lẽ là thầy sẽ cho các bạn vừa ôn cái phần personality và describe person và một cái đề thi tương đương. Nhưng mà do cái đề cũ của mình accommodation với lại mô tả tòa nhà đó là chưa có nói, cho nên là thầy thay thế vô, thầy sẽ tập nói cho các bạn hai bài này ha. Thì trên tinh thần là mình sẽ nói đủ cả 4 bài luôn chứ không phải 2 bài nữa. Nhưng mà thầy sẽ phân ra như vậy nè, tự các bạn sẽ kiểm biết bản thân mình luôn nhé, tại có bạn khá kỹ năng này, có bạn chưa khá kỹ năng kia. Thì thầy khuyên là bạn nào còn nói yếu thì từ từ nói từ từ, nghĩa là mình sẽ nói phần 1 hoặc phần 2, tùy các bạn chọn. Có nghĩa là phần 1 là 3 câu, phần 2 là nguyên một bài á, cái nào cũng được ha. Còn các bạn khá thì tự hiểu ha, là phải nói hết cả hai. Và bây giờ mình sẽ làm cái chủ đề personality và describe the person trước ha. Thì bây giờ cho các bạn ôn chút xíu. Và bạn nào nói trước, 5 phút nữa bạn nào nói trước thì các bạn gửi lại cái bài trên đây cho thầy. Giống như hôm bữa mình làm từ trước gửi ha. Thì thầy dặn này là bạn nào khá thì sẽ gửi luôn cả hai file. Khá thì sẽ nói nhanh rồi, khá chủ yếu là sẽ tập về phản xạ. Còn bạn nào yếu thì gửi một phần là được. Ai gửi trước sẽ nói trước ha. Nhưng mà đừng để đợi lâu quá nha các bạn phải tự chủ động đi nhé. Bây giờ cho các bạn ôn bài cỡ 5 phút rồi bắt đầu ai gửi trước là thầy sẽ bật lên nói luôn ha. Trong quá trình mà thầy đang tập nói mà bạn nào vẫn còn ôm á, thì các bạn có thể tắt cái loa, ngồi ôn bài, ok ha. Còn bạn nào muốn nghe thì cứ nghe giống như trong lớp này thôi. Có cái là trong lớp á, thì thầy sẽ cho 5 phút này là 5 hoặc 10 phút này là thầy sẽ cho các bạn nói chuyện với nhau. Còn ở đây thì mình sẽ không nói chuyện với nhau, mà không có cái khâu nói chuyện với nhau, sẽ nói với thầy. Và sau buổi hôm nay xong á là các bạn sẽ tất cả phải nộp là bài hết nha. Giống như phần writing đã phải nộp đủ luôn, cả personality, describe the person, accommodation và describe the building ha. Nộp đủ 4 bài cho thầy luôn nhé, bao gồm cái bài viết kèm theo script cho thầy. Rồi bây giờ thầy sẽ cho các bạn ôm chừng 10 phút đi, thầy sẽ cho ôm 10 phút luôn. Cái này đúng ra là trong lớp mình sẽ nói chuyện với nhau, nhưng mà ở đây giờ không có ngồi chung cho nên là các bạn tự ôm 5 đến 10 phút. Rồi nhưng mà 5 đến 10 phút rồi các bạn sẽ gửi bài, hai bạn nào nói trước gửi trước. Rồi thì nói chung thầy Du hơi trễ thôi, 5 phút thôi nha các bạn, 5 phút thôi. Thì bạn nào gửi trước nói trước ha. Rồi bắt đầu nha các bạn. Bạn nào gửi trước nói trước thì dạng là bạn nào khá thì gửi luôn cả hai nói với thầy. Còn bạn nào yếu thì gửi một cái thôi, một phần phần 1 hoặc phần 2 thì được. Chủ đề personality và describe the person. Rồi 5 phút nữa gửi ha các bạn.
Rồi tiếp ha các bạn. Hiện nay có bạn nào gửi hơn? Rồi các bạn còn lại đợi xíu nha, tại nãy xuống dưới thì thấy đồ. Rồi Hân lên Hân ơi. Rồi alo em nói chưa? Ủa thầy ơi, nói phần accommodation hay là phần personality vậy thầy? Personality trước đi. Rồi không Dạ. để Là nói một lần là hết hết nguyên một không đoạn đó luôn. không giống giống như đi thi vậy đó, thầy sẽ hỏi từng câu để em trả lời bình thường. Rồi câu 1 Dạ. nhớ ghi câu hỏi lại ha, để cái gì để chén. Rồi câu số 1 này. Alright. How would you describe yourself? Everyone tells me that I'm quite good company because I can easily make friends and communicate with different people in school and the workplace. Này bắt one ha, thầy nhầm tưởng. Rồi đọc lại từ từ để thầy nhấn anh. Mỗi lần bạn nào, ví dụ như bạn chỉ có bạn nào khá thì có thể đọc qua một lần, nhưng mà đa số thầy thấy cũng tùy ha. Thì phần nào chưa ổn thì thầy sẽ kêu đọc lại ha. Rồi bé Hân đọc lại câu 1 từ để thầy nhấn anh. Everyone tells me that I'm quite good company because I can easily make friends and communicate with different people in school and the workplace. Rồi chú ý ha, I'm quite good company. I can easily make friends. Đọc rõ rồi xíu ha. And communicate with different people in school and the workplace. Đọc lại. Đọc lại từ từ thôi, để cái chỗ nào sai thì thầy nhấn rồi nhớ đọc lại với thầy ha. Rồi đọc lại cái phần này lần nữa đi. Đọc từ từ. Everyone tells me that I'm quite good company Good because company. Good good company. good company because I can easily make friends and communicate with different people in school and the workplace. Rồi, ok, câu 2 nè. Nói chung các bạn cơ bản thì sẽ sửa từ từ một cách, còn các bạn nâng cao thì cái mức độ khá thì thầy sẽ hướng các cách khác nữa nha. Rồi. In which way are you similar to your friends? I seem to be attracted by I seem to be attracted to wise people. Most of my close friends are so enthusiastic and intelligent, so I can feel comfortable to share my thinking with them and get useful advice from them. Rồi, đọc lại từ từ. I seem to be attracted to wise people. Most of my close friends are so enthusiastic and intelligent, so I can feel comfortable to share my thinking with them and get useful advice from them. Rồi, feel comfortable ha. Comfortable and share my thinking. Hoặc là share my thoughts cũng được, suy nghĩ của tôi. Get useful advice. Ha. Cho câu 3 nè. Are you different or similar to brothers or sisters? I think my younger brother and I are very similar. I say we are cheerful and tend to be a bit extroverted. My brother can easily have conversation with different people and he also has a lot of friends.
I'm sure that applies to me. Rồi đọc lại cho thầy cái chữ my brother can easily have conversations with different people. My brother can easily have conversation with different people. I'm sure that applies to me. I'm sure that applies to me. Rồi, từ đang từ từ thôi. Mấy cái này thầy dặn lại cả lớp là các bạn nhớ dẫn về nộp lại đủ 4 bài cho thầy ha. Thầy còn chỉnh nữa đó. Chỉnh từ từ tới luôn. Ở lớp thì không thể nào mà chỉnh hết một lần. Rồi, nói phần 2 đi. I'm going to talk about my grandma because she has been a major influence in my life. Cứ đọc tới đi. My grandma was always a good role model for me as I was growing up. She's a clever and kind woman. She's also got a good sense of carefreeness, and she is willing to help everyone. Because of her kindness and helpfulness, she can easily get on well with her neighbors. I admire Đọc cái phần 2 là xíu. Ờ, rồi thầy nhấn lại phần 2 xíu. My grandma was always a good role model for me as I was growing up. Đọc lại cho thầy. was always a good role model for me as I was growing up. Role model rồi. She is a clever and kind woman. She is a clever and kind woman. She also got a good sense of carefreeness. She's also got a good sense and carefreeness. Because of her kindness and helpfulness, she can easily get on well with her neighbors. Because, uh, because of her kindness and helpfulness, she can easily get on well with her neighbors. Rồi, đọc phần cuối đi. My grandma, because me thoroughly when I was a child and my parents walked away. She is very observant and clever. She was on for advice and help in my life. I have learned a lot of useful tips about cooking and taking care of myself from her. Rồi, đọc lại giúp thầy dòng này. I admire my grandma because she always took care of me thoroughly when I was a child and my parents worked away. I admire my grandma because she always took care of me thoroughly when I was a child and my parents walked away. Rồi được. Yeah. Rồi xong bạn rồi ha. Rồi, nó ăn viết dài dữ rồi. Để thầy coi lại một số bài của bạn. Thầy dặn lại cả lớp là hôm nay mình tập nói tới 11 giờ luôn nha, cho nên là cứ nói đi rồi chừng nào thầy thấy bạn nào ổn rồi thì thầy kêu nghỉ trước cũng được. Còn trên tinh thần vẫn tự tập nói ha. Ráng trên tinh thần là lúc mà có đợi thì ráng nói, tự mình tập nói cho thuộc luôn. Tại vì khi mà các bạn nhớ được cái ý mình sẽ tập trung vô âm dễ hơn ha. Và còn cái bước mà trả bài nữa rồi còn nộp bài thi nhiều lắm nha các bạn. Các bạn cứ gửi đi, bạn nào gửi trước cứ gửi đi, rồi thầy nói từ từ tới ha.
Trong lúc đợi thì thầy dặn là các bạn tự tập nói cho nó quen, cho nó thuộc cho nó nhớ cái ý của mình luôn đi, để vô mà lên tập âm nó sẽ dễ hơn. Rồi An lên An ơi. Ok. Để thầy hỏi thầy câu ha. Em nói phần nào, phần 2 hả? Dạ phần 1 cái này phần nào Đấy, cũng vậy. em Phần gửi nào cho em. đi trước thì nói trước thôi. Cái này em có chia theo từng chia từng câu hả? Sao nó dài dữ vậy? Chắc em quên ghi câu hỏi nên là chắc thầy không nhìn được như sao. Câu 1 này. Dạ. How would you describe yourself? Many people tell me that I'm quite hot-tempered, but I think that the more time I spend in contact, the easier it is to start a conversation because there are many different people who want to make friends with me after several conversations. Rồi, đọc lại thầy nè. Many Không, để thầy đọc. Thầy đọc trước cho giờ đọc lại nó dễ hơn là em nói trước. Các bạn còn lại nhớ cũng vậy luôn ha. Đầu tiên sẽ nói lại một câu bình thường, sau đó là thầy sẽ đọc lại, nhấn âm lại đoạn hoặc là từ luôn. Chủ yếu là thầy sẽ cho thành đoạn luôn cho các bạn dễ nhớ, rồi các bạn đọc lại ha. Many people tell me that I'm quite hot-tempered, but I think that the more time I spend in contact. Dài quá, từ từ. Em đọc lại tên cái chữ hot-tempered đi. many people tell me that I'm quite hot-tempered. Hot-tempered, đọc rõ đó ha. Hot. I'm quite hot-tempered. I'm quite hot-tempered. Rồi. I think that the more time I spend in contact, the easier it is to start a conversation. But I think that the more time I spend in contact, the easier Contact. contact, the easier it is to start a conversation. There are many different people who want to make friends with me after several conversations. Because there are many different people who want to make friends with me after several conversations. Ok. Câu 2 ha. Are you similar to, in which way are you similar to your friends? I seem to be attracted to honest people because my friend is incapable of lying and he cherishes friendship, never offends anyone. Most of my classmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Rồi, từ từ nè. Đọc từ thầy ha. I seem to be attracted to honest people because my friend is incapable of lying and he cherishes friendship, never offend anyone. I seem to be attracted to honest people because my friend Honest people. I seem to be attracted to honest people because my friend is incapable of lying and he cherishes friendship, never offend anyone. Chú Most ý là incapable of lying and he carries his friendship. Rồi, đọc lại khúc đó đi. incapable of lying and he cherishes friendship, never offends anyone. Rồi, ok. Khúc dưới để coi còn cái này. Rồi, ok, câu 3 rồi. Are you similar or different to your
brothers or sister? Uh, One of my flatmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Đọc lại từ từ, thầy không nghe rõ. Uh, most of my flatmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Rồi, okay. Most of my classmates respect him very much. Đọc giùm đó cho thầy. Most of my classmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Từ từ ha. Most of my classmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Uh, most most of my Classmate. classmates respect him very much, and I think that's what I'm similar to. Rồi, ok. Ở đây thì thầy sẽ canh theo thời gian sửa cho từng bạn với một khoảng thời gian cụ thể ha các bạn. Còn lại là các bạn vừa phải nộp lại thầy sửa lại và kỹ hơn nữa nha. Rồi qua phần 2 đi. Đọc thầy nghe. I'm going to talk about my best friend because he had an influence in my work. My friend had been a good role model for me since I was in secondary school. He's very kind, honest, and cheerful. He's also got a good sense of outgoingness and seems to get on well with everyone. I admire my friend because he helped me deal with different problems that I had to face in education, work, and life. He was quite generous and helpful, and he was also someone I can turn to for help with many things. I think my best friend set a good example by working hard and having a positive outlook on a promotion in career as well as in learning. Rồi đọc lại nè. I'm going to talk about my best friend because he has an influence in my work. Uh, I'm going to talk about my best friend because he had an influence in my work. Being an influence in my work. An influence in my work. My best friend has been a good role model for me since I was in the secondary school. My friend has been a good role model for me since I was in secondary school. Uh, he is very kind, honest, and cheerful. He is He's, also he is very kind, honest, and cheerful. uh, he's very kind, honest, and cheerful. Right. He has also got a good sense of outgoingness and seems to get on well with everyone. He's also got a good sense of outgoingness and seems to get on well with everyone. Right. Uh, he helped me deal with problems that I had to face in education, work, and life. He helped me deal with different problems that I had to face in education, work, and life.
Phút này ha. I think my friend set a good example by working hard, having a positive outlook on a promotion in career as well in learning. Mm, mm, I think I think my friends set Set uh, a good example. set set a good example by working hard and having positive outlook. Hard, chứ không phải hard nha. Hard. Uh, À, uh, having a positive outlook. uh, I think my friend set a good example by working hard and having a positive outlook on promotion in career as well as in learning. Rồi, được rồi đó. Cơ bản gì đó trước đi ha. Rồi, Tuyến rồi. Rồi, đợi nó giúp. Tuyến đợi xíu. Rồi bây giờ thầy sẽ sửa tiếp các bạn nữa ha. Thì chút nữa thầy sẽ canh giờ. Các bạn nào mà được trả rồi á thì qua chủ đề bên kia luôn ha, accommodation. Thì bây giờ thầy trả tiếp nữa, nếu mà chút kịp nữa thầy sẽ kêu các bạn cũ gửi bài tiếp ha. Cái phần accommodation và nói tiếp với thầy. Thì trong lúc đợi như vậy thì cứ tập nói cho nó quen luôn cả hai bài. Đây là lúc để mình tập trung mình học bài nha các bạn. Rồi bạn nào trả bài xong thì qua accommodation luôn nhé. Thủ đi rồi lúc mà thầy kêu nộp đề thì làm ha. Tại mình còn nói tới 11 giờ mà, lo gì. Ở trong lớp thì thường là cho ngồi nói tiếp, nói với nhau tiếp. Ở đây thì cứ tự nói một mình cho nó quen rồi lúc mà thầy kêu nộp bài thì là nói tiếp tục ha. Rồi câu số 1 là Tiến ơi. Ờ, how would you describe yourself? My friends tells me I am easygoing and generous. I think I need to communicate a lot public to have more confidence. Cái này là không gọi là a lot of public nha. Communicate publicly. To publicly á, trạng từ á. Hoặc là communicate with ha, different people in the public. Chỉnh lại chỗ này. To have more confidence. Rồi em đọc lại câu 1 đi để thầy kiểm. My friends tells me I am easygoing as generous. I think I need to communicate with public to have more confidence. Rồi, ok. Được rồi đó, em đọc thì được. Rồi câu 2 ha. Are you similar? In which way are you similar to your friends? I seem to be attracted to people humorous because most of my classmates cheerful and I think that's what I am glad. Đọc lại lần nữa đi. I seem to be attracted to people humorous Humorous people. because most of my classmates cheerful and I think that's what I am glad. Rồi, cái này thứ nhất ghi ngược nè. Tính từ lên trước ha. Humorous people. Most of my classmates. Này là danh từ đếm được ha. Are cheerful. Theo to be. Được chưa? Chỉnh lại cho thầy chưa? Rồi, câu số 3. Cái chỉnh luôn nha. Tại lúc mà thầy sửa theo ngữ pháp thì chỉnh luôn. Alright, are you similar to your brothers or sister? Are you similar to your brothers or sister? I think that sister and I
are quite similar. I say we fun-loving and tend to be bit extroverted. My sister can easily have different conservations, including engaging engaging stories with a lot of people. I'm sure that applies to me. Rồi, đọc như thầy chỉnh lại nè. Were following. Rồi. My sister can easily have different chứ phải conservation là bảo tồn rồi. Conversation Con conversation including engaging story. Em hiểu chưa? Conversation nhé. Rồi ổn, thấy nói phần 1 ổn á. Bây giờ qua phần 2 luôn em. conversation là cái chỗ nào nữa thầy? Conversation hết rồi. Ở dưới trên nữa nè. Sister can love into. Ok, được rồi. Rồi câu số phần 2. I'm going to talk about my best friend because she has had an influence in my work. My friend has been a good role model for me since I started studying at the high school in 2010. She's reliable and has a sense of humor. She also got a good sense of humor, and she is jolly and tells jokes to our classmates after stressful classes. She helped me deal with different problems and that I had to face in education, work, and life. She was quite generous and helpful, and she was also someone I can turn to for help with many things. I think my friend set a good example by working hard and having positive outlook, promotion in career. Rồi đọc lại từ từ ha. Để chỉnh xíu nè. My friend has been a good role model for me since I started studying at the high school in 2010. In 2000. Đọc lại giùm thầy phút nữa. Yeah, my friend has been a good role model for me since I started studying at the high school in 2010. Rồi tiếp tục. She's reliable and have sense of humor. She also got a good sense of She also got a good sense of humor. And she is jolly and tells joke.
to a classmate after dreadful classes. Đọc đi. Hãy đọc lại cái chữ George giúp em. Joke, jokes cũng được, hoặc là joke. Cỡ sao? Em đọc joke cho nó đơn giản. Yeah, jokes. She's also got a good sense of humor, and she is jolly and tells jokes to our classmates after stressful classes. Rồi. Khúc nữa ha. She was very cherished and helpful. She was also someone I can turn to for help with many things. She was quiet, generous, and helpful, and she was also someone I can turn to for help with many things. Rồi, ok. Được rồi đó. Rồi, khang lên khang ơi. Rồi, anh hỏi các con trả lời bình thường ha. Rồi, nghe rõ chưa khang ơi? Hello? Em nghe ta. Rồi, em nghe rõ chưa? Anh không nghe em ha. Nghe rõ chưa? Đúng. Xong nghe ta. Cái tiếng em nó rè quá. Như micro em bị gì á. Rồi, để chút có gì chỉnh lại, có gì lên chút nói với anh. Rồi, Thi ơi, lên Thi. Dạ thầy. Rồi, nhớ mốt gửi bài cho thầy sửa nữa nha. Rồi, thầy sẽ hỏi từng câu và em trả lời bình thường ha. Em phát âm như tốt rồi bây giờ để nghe. Yeah. Alright, how would you describe yourself? Well, many people tell me that I'm quite laid back. I think I'm good company because I can easily have conversations with different people in the workplace. Birthplace. Rồi, okay. In which ways are you similar to your friends? And well, I can say that we have a lot in common, especially when it comes to our interests. Also, all of my friends are going like me, plus we are extroverted. That means outgoing and socially confident. Rồi. Are you similar or different to your brothers or sisters? Yeah, I think my brother and I are very similar. I would say that we are fun-loving and tend to be a bit extroverted. My brother can easily have different conversations, including engaging stories with a lot of people. I'm sure that applies to me. Rồi, ok. Được mà, chủ yếu cho nên bạn nào khá khá thì trên tinh thần nhớ thuộc bài ha, thuộc bài vô để nói cho nó phản xạ luôn. Rồi phần 2, em mô tả đi. Yeah. Well, today I'm going to talk about my father because he has been a major influence in my life. My father was always a good role model for me as I was growing up. He is hardworking, patient,
and understanding. And moreover, he also got a good sense of humor and seemed to get on well with everybody. Hopefully, I've inherited some of the traits I admire my father due to the fact that I think he brought me and my brothers up well despite all the difficulties in life. From time to time, he was quite strict but always fair. You know, he has always been someone I can turn to for advice whenever I encounter difficulties or challenges. I think my father sets a good example by working hard and having a positive outlook on life. I remember that he used to leave for work early and come home quite late, but he's always made time for me and my brothers. I always feel over the moon when I talk with him. I have to say that I really admire and love him from the bottom of my heart. Rồi được rồi, Yes. nhưng mà hình như cái phần này em nói nó hơi bị nhanh, với lại các bạn nó có một số bạn thì hơi bị rơi trường hợp là chấm phẩy hơi thiếu á, với lại cái nhớ đừng nói nhanh quá. Đó, những cái chỗ mà từ vựng về chuyên á thì đọc rõ xíu, đọc từ từ thôi để là mình lên giọng xíu. Thành ra lúc mà em đọc nhanh quá thì nó bị là phần âm nó còn bị ngang quá. Ví dụ như thầy đọc sơ qua một phút, đọc từ từ thôi. I admire my father due to the fact that I think he brought me and my parents up well, despite all the difficulties in life. From time to time, he was quite strict but always fair. He has always been someone I can turn to for advice whenever I encounter TVD, difficulties or challenges. I think my father set a good example by working hard, having a positive outlook on life. I remember that. Nó giống như mình đang nói chuyện như tiếng Việt rồi đó. Yeah. He used to leave for work early and came home quite late. But he always made time for me and my brothers. I always feel over the moon when I talk to him. Ví dụ như vậy. Em nói chuyện bình thường thôi, tại vì nó phù hợp cái âm để mình kịp. Tại 2 phút thì em nói gì thì nó bị nhanh hơn cái thời gian rồi. Với lại trong phòng thi của mình áp lực nó khác nữa. Chà, làm để mình ngừng xíu để mình mới nhớ được ý. Rồi được rồi, xong rồi. Yeah. Linh hôm qua đó. Linh mới lên. Rồi mừng bạn mà mới gửi cho thầy bạn này không thấy tên, chắc Linh bấm cái máy tính thì giờ là nó không hiện. Rồi có on không? Có đang on không gửi? Nhiều bạn đó nãy mấy bài đi đâu rồi? Đợi xíu ha. Rồi, nhiều bạn đi đâu rồi? Rồi Linh ơi. Linh Huỳnh. Linh ơi. Dạ thầy. Rồi hỏi ha. How would you describe yourself? Many people tell me that I'm quite laid back, and I think I'm good company because I can easily have conversation with different people in school and the workplace. Rồi từ từ chỉnh lại nè. I think I'm good company because I can easily have conversation with different people. Đọc từ từ thôi. I think I'm good company because I can easily have conversations with different people in school and the workplace. Rồi câu 2 đi ha.
Nãy thì không nghe rõ khúc đó. Có nãy nó đứng mạng xíu. Rồi, in which way are you similar to your friends? I seem to be attracted to be extroverted people. Most of my friends are quite easygoing as they often have conversation even with other people, and I think that's what I'm like. Rồi từ từ nhấn lại. I seem to be attracted to extroverted people. Most of my friends are quite easygoing. Tới đây đi. I seem to be attracted to extroverted people. Most of my friends are quite easygoing. They often have conversations, even with those in or những người khác mà. Như cái này là có cuộc nói chuyện thậm chí với những người ở đâu á. Bữa thầy có ghi là người trong lớp khác hay gì đó ha. Người khác được, nếu mà đây như em ghi không biết nó có lộn. Other people, and I think that's what I'm like. Thôi, đọc lại nguyên cái này cho thầy luôn. I seem to be attracted to extroverted people. Most of my friends are quite easygoing, as they often have conversations even with in other people, and I think that's what I'm like. Even with other people, chứ phải those in other people, hồi nãy thầy có dặn rồi. Other people được rồi. Other people. And I think that's what I'm like. Okay. Are you similar or different to your brothers or sisters? I think my sister and I are very similar. I say we fun lovely. I say we fun loving and tend to be big extroverted. My sister is certainly the light and child of the party. I'm not sure that applies to me. Rồi, đọc lại thầy luôn ha. I think my sister and I are very similar. I think my sister and I are very similar. I say that we're fun-loving and tend to be a bit extroverted. My sister is certainly the life and soul of the party. I say we fun-loving and tend to be big extroverted. My sister is certainly the life and soul of the party. Rồi, rồi phần 2 đi ha. Đọc đi Linh. I'm going to talk about my father because he has been a major influence in my life. My father was always a good role model for me as I was growing up. His hardworking, patient, and understanding. He also got a good sense of humor and seemed to get on well with everybody. Hopefully, I hope I inherited some of the traits. I admire my father. Yeah. I admire my father because I think he brought me and my sister up well. His work quite strict but always fair, and he has always been someone I can turn to for advice.
I think my father set a good example by working hard and having a positive outlook on life. I remember that he used to leave for work early and come back quite late, but he always make time for me and my sisters. Rồi đọc lại thầy ha. Vài khúc. Còn còn nguyên một bài thầy vẫn sẽ đọc cho em nguyên một bài hết luôn. Lúc mà em đọc lại bài á, ở đây thì không kịp thời gian. Đâu tiêu là. Alright. My father. Sorry, ở trên này nãy xuống side. I'm going to talk about my father because he has been a major influence in my life. Rồi đọc lại đi. I'm going to talk about my father because he has been a major influence in my life. He is hardworking, patient, and understanding. He's also got a good sense of humor. Tới đây đi. He's hardworking, patient, and understanding. He also got a good sense of humor. Rồi. Hopefully, 1-2 chữ thôi. Thầy có gạch trên cái file là 1 trong 2 thôi. Hopefully, hoặc là I hope. 1 trong 2 ha. I've inherited some of these traits. Đọc lại vụ này. I hope I inherited some of the traits. Some of these traits. Some of these traits. Right. I admire my father because I think he brought me and my sister up well. I admire my father because I think he trusts me and my sisters up well. Brought me and my sister up well. Rồi, tiếp nè. I think my father set a good example by working hard and having a positive outlook on life. I think my father set a good example by working hard and having positive outlook on life. Rồi. Tới đây rồi. Ok. Rồi xong rồi lên. Ủa bạn nào đây nè? Bạn nào mới nhắn là thầy gửi lại bài ha, để thầy coi. Rồi các bạn còn lại gửi tiếp ha. Trời còn sớm quá trời, chưa 11 giờ nữa. Chúc quá thầy. Em có gửi ở trên đó thầy. Dạ. Cái bạn trên bạn Linh Huỳnh đó thầy. Dạ đúng rồi. Guess em á hả? Trời, tưởng đứa nào. Để kiếm rồi. Dạ dưới bạn Thi á thầy. Rồi, hèn chi thấy đấy. Chị không thấy. Rồi, vô nè Trúc. Dạ. Do you live in a house or apartment? Actually, I live in a single room in a hall of a residence. I live here because it's close to the university where I spend just 5 minutes to go to the university supermarket and an entertainment center where I can enjoy my coffee time with my friends every week. Next year, I plan to move into apartment in building block. Rồi mạng nó giật dữ vậy ta. Rồi ok, tạm thời này ổn ha, tại em đã có khúc mới bị giật. Không nghe rõ. Dạ. Rồi các bạn còn lại khoan đợi xíu. Các bạn còn lại gửi cái bài Accommodation với là Describe Building đi ha. Tiếp tục nè. Bạn nào gửi trước sẽ nói trước luôn. Alright, tell me more about where you live. I live with my parents in the city of Ho Chi Minh City.
I have lived here since I was born. In fact, the house is close to my university, supermarket, and entertainment center where I can enjoy my coffee time with friends every weekend. Rồi, what kind of accommodation do most people in your city live in? In my hometown, most residents live in apartment blocks and or detached house. However, the majority of im- immig- Immigrants, immigrants, mm, like students and laborers from other provinces, often choose workers, worker often choose return accommodation near their school or workplace. rented accommodation near their school or the workplace. Workplace. Rồi, thế em đọc khá ổn á, cơ bản ổn á. Rồi, con đọc câu 2 cho thầy nghe đi. I'm going to describe a modern building in Ho Chi Minh City. It's called Pitasco Tower, and it is one of the highest buildings in Ho Chi Minh City with about 68 floors. Although it's called Pitasco Tower, most people know this building as Pitasco Financial. In fact, the portal of the tower is the shopping mall. There an area for restaurant on the 15 and 51 floor, and the top hall is office. I'm not sure if I like the design of the building. It's a hard flat tower and it's defensively stand out with the shape. It's designed like a lotus. You can see it if you approach Ho Chi Minh City, and it's easy place to hang out with our friends because there are many entertainment service there. The most interesting thing about the building is that there are observation areas. We have spectacular views of the city. I would recommend everyone who visits the city to go there and experience the view. Rồi, hình như Minh Trúc xong. Mình nó đứng dưới rồi. Có mấy khúc đứng thì nghe không rõ lắm. Rồi thầy sẽ đọc một số chỗ mà đọc nó hơi bị cổ xíu ha. Yeah. Right, most people know this building at Pitasco Financial Tower. Rồi, đọc này. Most people know this building as Bitasco Financial. Right, in fact, the bottom half of the tower is the shopping mall. In Yeah. fact, yeah. Đọc đây. In fact, the porthole of the tower is the shopping mall. Half nghe half, bottom half. Bottom half. Bottom thôi, em đọc bottom thôi. Bottom half. Bottom half. There is an area for restaurant on the 50th and 51 floors. There is an area for restaurants on the 50 and 51 floors. I'm not sure if I like the design of the building. It's a huge, em đọc sai chứ này. Huge glass tower. It definitely stand out. Đọc lại. I'm not sure if I like the design of the buildings. It's a huge glass tower, and it definitely stands out with the Shape. is designed like a lotus. Cái này nó là sau cái chữ with nó là một cụm danh từ ha, thì đừng ghi động từ đây. Em chỉ cần ghi the shape of a lotus, có nghĩa là hình dáng của một cái hoa sen đó ha. Yeah. The shape. Tại sao chữ with là cụm danh từ này? The shape of a lotus. Rồi đọc cái khúc. The most interesting things about the building is that there are observation areas which
Spectacular views of the city. Uh, the most the most interesting thing about the building is that there are observation areas which have a spectacular view of the city. Spectacular. Thầy đọc lại được không thầy? Spectacular. Spectacular. Đúng rồi. Rồi chút thầy sẽ nói nha. Rồi, để thử. Và các bạn khác chút. Rồi Khang lên. Đợi nói gì? Dạ anh nghe được không anh? Để anh kiểm lại. Rồi nó bị. Rồi. Quay lại bài phát ngôn nhé. Rồi anh hỏi lại câu. How would you describe yourself? Most people tell me that I'm humorous and outgoing. However, I also see myself quite hot-headed from time to time. In which way are you similar to your friends? I seem to fit in with any group of people given enough time. Especially humorous and outgoing people. I think I'm similar with my friend in these aspects. So, are you similar or different to your brother or sister? I believe my sister and I are quite similar. Both of us are extroverted and curious. We love going out whenever we have the chance, and we also really intrigued with learning new things. Rồi tốt. Ráng mấy cái này thuộc rồi vô nói gì đó, nói chuyện giám khảo hỏi là trả lời liền. Nhưng mà đừng nhanh quá nha, vừa phải để nhấn cho giám khảo nghe rồi. Rồi part 2. Đi. Yeah, throughout all of my life, I've always looked up to my mother. She's not only the one that brought me into this world, but also the one who raised and taught me how to be a human. She's a reliable, thoughtful, and supportive woman. She's also got a good sense of humor and carefreeness, which always make me comfortable talking to her. Hopefully, I have inherited some of these traits from her. I admire my mother because she's, well, simply my mother. She has brought me into this world and taught me various things. Not only that, she's there whenever I'm troubled and always encourages me to move forward. One time, I didn't know how to handle a difficult situation when there was a heated debate between me and my teacher. My mother stepped in with a solution and helped us settle the argument. Rồi, ok được rồi đó. Nhớ thuộc bài nha. Mà mạng nó còn hơi lắc nha. Mấy khúc lắc thì nghe. Rồi cứ em chỉ thuộc bài là thôi, chỉnh lại với... Tại vì lúc mà nhìn đọc khác nhưng mà lúc mình không nhìn nó khác nữa. Với lại vô thì mình không biết là đề gì ha. Rồi, bạn tiếp theo, bạn gì? Các bạn còn lại cứ gửi ha. Bạn khá lên chưa? Để thầy kêu Yến lên. Hân Yến là gửi luôn. Các bạn khá thì cứ gửi đầy đủ, cứ gửi bài. Thì cơ bản là cơ bản là các bạn khá thì sẽ nói nhanh rồi, cho nên là gửi nhiều cho đi, cứ gửi đi nói luôn một lần cho nó dễ ha. Gửi 4 bài cũng được, gửi bao nhiêu nói bao nhiêu nhé. Và trên tinh thần là các bạn khá là phải luôn chủ động biết mình là ráng học bài trước khi mà nói ha, cho nó hoàn chỉnh xíu. Rồi còn các bạn đó là các bạn khá thì cứ gửi bao nhiêu nói bao nhiêu nhé. 4 bài đó sẽ có ghi bên trên nữa. Với lại còn các bạn còn lại thuộc cơ bản thì muốn nói cái nào cứ gửi cái đó ha, nhưng mà nhớ phải gửi nguyên một phần. Hồi nãy như là qua xong cái phần
personality với lại describe the person này đúng không? Bây giờ đến cái chủ đề accommodation với lại thầy giảng các bạn cơ bản nha. Accommodation với lại describe the building ha, cứ gửi đi rồi chút này nói. Còn không kịp nữa thì sẽ kêu các em thu âm lại gửi riêng bình thường nhé. Các bạn khá thì ok rồi, bạn khá thì sẽ nói nhanh hơn rồi. Chủ yếu thì nghe giống như là có thuộc bài không, với lại nghe có phản xạ tốt hay không. Rồi đợi xíu thì kiếm cái bài. Đợi chút nha. Hân mới gửi đúng không? Ủa, nó gửi rồi mình. Rồi ok, nhiều tới Hân nữa đúng không? Nãy khúc này thầy đang đứng khúc này. Linh mới gửi lại đúng không? Và nãy Linh nói sao rồi, để Hân nói trước cái điều tới Linh ha. Và Hân lên lại Hân ơi. Accommodation nè. Rồi, alo nghe không? Dạ Nghe chưa? Dạ nghe. Rồi thầy hỏi ha. Alright. Do you live in the house or the apartment? Actually, I live in a dormitory in a shared room in house of residence. I live here because it is close to my university, where it takes me just 5 minutes to go, and it is so easy to get to entertainment center and supermarket when from my dormitory by bus. After I graduate, I plan to move into a new apartment near my work office. Rồi đọc từ từ lại. Nãy thầy hơi bị rất này. Rồi thầy đọc lại cho thầy nè. I live in the dormitory in a share room. Ủa? Hai chữ này giống nhau mà. I live in a share room in homes of president. Hoặc là dormitory, một trong hai thôi. Đọc lại. Actually, I live in a cell room in house of residence. House of president. It is close to my university, where it takes me just 5 minutes to go. I live here because it is close to my university, where it takes me just 5 minutes to go. It is also easy to get to entertainment center, supermarket, from my dormitory by bus. It is so easy to get to entertainment center and supermarket from my dormitory by bus. Okay. Câu 2 ha. Tell me about where you live. I live with my roommates in the center of Bình district. I moved here when I enrolled in the university. In fact, the room is quite small, but I like it because it is well furnished. My roommates and I decorated our room with lovely items. I moved here when I enrolled in the university. I moved here when I enrolled in the university. The room is quite small, but I like it because it is well furnished. The room is quite small, but I like it because it is well furnished.
My roommate and I decorated our room with lovely items. My roommate and I decorated our room with lovely items. What kind of accommodation do most people live in your city? In the city itself, most residents live in apartment blocks or detached houses. However, the majority of immigrants like university students and laborers from other provinces often choose rented accommodation near their school and workplace. Rồi, chỉnh lại nè. The majority of immigrants, like university students and laborers, The majority of immigrants, like university students and laborers, um, often choose rented accommodation near the school or workplace. often choose rent accommodation near their school or workplace. Choose, nhớ đọc của F ha. Rồi, phần 2 đi anh. I'm going to describe a modern building in Ho Chi Minh City. It is called Bisexco Tower, and it is one of the highest buildings in Ho Chi Minh City, with about 68 floors. Although it's called Bitexco Tower, most people know this building as Bitexco Peninsula. In fact, the bottom half of the tower is the shopping mall. There is an area for cuisine restaurants on the 50th and 51st floor. The top half is office. The location and views make the building very desirable. I'm not sure if I like the design of the building. It's a huge glass tower, and it definitely stands out with the shape is designed like a lotus. You can see it as you approach Ho Chi Minh City, and it's an easy place to hang out with our friends because there are many entertainment services there. The most interesting thing about the building is that there are observation areas which have spectacular views of the city. It's definitely the best vantage point in the city because there are no walls, only huge glass windows, so you can look out over the city in any direction. I'd recommend anyone who visits the city to go there and experience the view. Rồi, chỉnh lại một lần. Um, the bottom half of the tower is shopping mall. There is an area for cuisine restaurant on the 50 and 51 floor.
The bottom half of the tower is the shopping mall. There is an area for visit restaurants in the 50th and 51st floor. And the top half is offices. Offices. And the top half is offices. The location and views make the building very desirable. The location and views make the building very desirable. Um, it's an easy place to hang out with friends because there are entertainment services there. Easy is an easy place to hang out with our friends because there are many entertainment services there. The most interesting thing about the building is that there are observation areas which have spectacular views of the city. The most interesting thing about the building is that there are observation areas which have spectacular views of the city. Rồi, ok được rồi đó anh. Trước rồi đó, xong rồi đó. Nhớ nộp bài cho thầy. Nộp 4 bài luôn nha. Nộp bài là tất cả các bạn phải nộp đủ 4 bài nha các bạn. Rồi lên rồi. Lên lại nè. Dạ nghe thầy. Dạ nghe thầy. Linh chưa nói phần 1 đúng không? Dạ. Như phần này mới làm hả? Dạ. Ok. Nói từ từ thôi. Do you live in a house or apartment? Actually, I live in apartment in a building block. I live here because it's close to my company, entertainment center, and supermarket, where I can buy something such as food and drinks for my life. Currently, I have no place to change my accommodation. Rồi từ từ nè. Đọc từ thầy ha. I live in an apartment in the building block. I live in apartment in a building block. I live here because it is close to my company, entertainment center, and supermarket. I live here because it's close my company, entertainment center, and supermarket. Currently, I have no plans to change my accommodation. Currently, I have no plans to change my accommodation. Câu 2 ha. Tell me more about where you live. I live with my younger sister in an urban area of Bình Dương. I have lived here since I went to work in my family. I live here because it's close to my company, entertainment center, and supermarket, where I can buy something such as food and drinks for my life. I live with my younger sister in an urban area of Bình Dương province. Nhớ đọc kênh Robin nữa nha để giám khảo mới hiểu là gì. I live here since I went to work in my company. Đọc đi.
I live with my younger sister in an urban area of Bình Dương province. I have lived here since I went to work in my company. I live here because it is close to my company, entertainment center, and supermarket. I live here because it is close to my company's entertainment center and supermarket. Market. Rồi. Câu 3 ha. What kind of accommodation do most people in your city live in? In the city itself, most citizens live in detached house. However, the majority of the immigrants like students and workers from other provinces often to rent accommodation near their school or workplace. Rồi, đọc cái này lại nè. In the city itself, most citizens live in detached houses. Thấy mẹ chưa hả? In the city itself, most citizens live in detached housing. All right. The majority of immigrants, like students, workers from other provinces often choose rented accommodation near a school or the workplace. However, majority of immigrants like Immigrants. immigrants. However, the majority of Majority. majority. However, the majority of immigrants, like students and workers from other provinces, are often to rented accommodation near their school or workplace. Rồi, ok. Rồi được rồi, chắc Linh nó tới đây được rồi, tại sao không kịp giờ ok. Rồi về em sẽ nói luôn 4 bài nhớ hay Linh. 4 bài thu âm đầy đủ, nộp chung với cái phần viết luôn. Ha. Dạ. Rồi để này qua bàn khác. Để còn để chủ yếu thì cầm giờ. Rồi Yến lên Yến ơi. Dạ. Rồi, Yến là phải đọc bài nghe. Ừ. Còn nhỏ xíu người ta. Rồi. Rồi hỏi nha. Dạ vâng. How would you describe yourself? Many people tell me that I'm quite straightforward. I think I'm good company because there are many different people who want to make friends with me after several conversations. Okay. In which way are you similar to your friends? I seem to be attracted to honesty, so my friends are reliable and trustworthy, and I think that what I'm like people who are genuine. Are you similar or different to your brothers or sister? Honestly, I think my older sister and I are very similar. I would say we are quiet and tend to be a bit introvert, but she is generally wise and understanding. I'm not sure that applies to me. Được rồi đó. Rồi, còn phần 2 đi. Describe the person you admire. I'm going to talk about my teachers who used to teach math to me the most with my education. She reliable, self-effacing, and thoughtful. She also got a good sense of carefulness and have and always supports her students with their studies inside and outside class hours.
Hopefully, I've had some of these traits. I admire my teacher because she taught me a lot of meaningful lessons. She was very strict and reliable. She was always someone I can turn to for advice and help in my education and life. I think my teachers set a good example by studying, working hard, and having a positive outlook on education, career, and life. I remember that she had to come home quite late after class, and she often made time for me and my classmates if there were any problem related to our misunderstood lessons. Fortunately, she is still in my contacts, so we generally communicate over the phone or meet in person when I need some piece of advice from her. Ừm, rồi, tốt. Yến chuẩn bị trả thêm bài kỳ nữa là ok rồi đó. Để bữa sau để thầy lựa thêm phần 3 cho em trả em nộp. Rồi được rồi. Cứ gửi bài tiếp đi ha. Ủa Khang mới gửi hả? Rồi Khang lên Khang rồi. Rồi lên Khang rồi. Em đây anh ơi. Không biết cái màn em nó còn bị lắc không? Rồi để anh hỏi xem nó còn bị lắc không? Tại lắc gì khó nghe, không nghe được. Rồi, do you live in a house or apartment? Actually, I'm currently living in my parents' house. I've lived here ever since my family moved house when I was 6. I'm not planning to move out at the moment. Tell me more about where you live. My neighborhood is situated on the outskirts of the city. We have moved here a long time ago and it's very nice. Most of our neighbors are kind and there are a lot of amenities such as a park and a public swimming pool. Yeah. What kind of accommodation do most people in your city live in? In my city, the majority of people live in a detached house with few living in apartments. One of the reasons for this, I believe, is because most people prefer to have a bigger place to live and to have their own place instead of having to pay for accommodation monthly or yearly. Okay. Rồi, mô tả tòa nhà đi. Describe the modern building. Yeah. The building I am going to describe today is located in Ho Chi Minh City, Vietnam. It's called Landmark 81 and it is the tallest building in the city, the country in Asia, with 81 floors and 461 meters high. Although it's called Landmark 81, most people know this building as the Vincom Landmark 81. In fact, the bottom half of the tower is the shopping mall, and the top half is a five-star hotel, residential apartment, and observation areas. The location and views make it very desirable. I like the design of the building. The huge glass tower definitely stands out among all the other buildings in the city. It has become a famous landmark not only in Vietnam but also in Asia. It's visible as you approach Ho Chi Minh City and an is an easy place to meet people because it's so distinctive and easy to find. The most interesting things about the Landmark 81 is that there are observation areas on the 79th to 81st floor, which make spectacular views of the city, which have spectacular views of the city. It's definitely the best vantage point in Ho Chi Minh City because there are no walls,
only huge glass windows so you can look out over the city in any direction. I would recommend anyone who visits the city to go there and experience the view. Rồi, đó, ok, được rồi đó. Giờ trả thu lại âm cho anh 4 bài là ok. Giống hình thức đi thi vậy. Rồi được rồi em, xong rồi. Giờ đủ rồi đó. Rồi xong, em xong rồi đó. Ủa thi gửi bài gì nè? Rồi, lên thi rồi. Thi trước nha, chúc An đợi thầy chút. Bây giờ thầy sẽ ok, thầy sẽ ưu tiên các bạn khá trước nha các bạn. Cho các bạn khá trả nhanh chút rồi tập trung thời gian gọi bạn yếu tiếp. Rồi, personality. How would you describe yourself? Dạ không, em gửi cái bài Accommodation. accommodation ở trên đó thầy. Cái bài đó hồi nãy em gửi. Right. Do you live in the house or apartment? Yeah, well, I've been living in a single room in a small side street in the heart of the city. All amenities are available in the proximity of my home, like supermarkets, restaurants, fashion stores, cinemas, or hospitals. I can easily grab anything I need in just a few minutes. Okay. Tell me more about where you live. Well, I've lived in Da Nang, which is located in the middle region of Vietnam. It has a reputation for many interesting destinations that attract tons of visitors every year. Okay, so what kind of accommodation do most people in your city or province live in? Well, in the city itself, the majority of people live in apartment blocks. That's what's me about Da Nang. Most people seem to live in terrace house with lovely back gardens. Được. Rồi mô tả tòa nhà đi. Well, I am going to describe a modern building in Da Nang, Vietnam. It is called Novotel, which is one of the most magnificent building in the city with 35 floors. Although it's called Novotel, most people know this building as a concept building. In fact, the bottom half of the tower is the shopping mall, restaurants, and the top half is a five-star hotel, residential apartments, and bars. And the location and views towards Han River make the building very attractable. I am sure that I like the design of the building, which is like a cone as I said its name before. It's a huge glass tower with fully furnished flats, and it definitely stands out. It has become a famous skyscraper not only in Da Nang but also in Vietnam. You can see it as you approach Da Nang, and it's an easy place to visit because it's so distinctive and easy to find. The most interesting thing about the building is that there is a skybar on the 35th floor, which has spectacular views of the city. It's definitely the best vantage point in Da Nang due to the fact that there are no walls, only huge glass windows. You can look out over the city in any direction. I would highly recommend anyone who visits Da Nang to go there and experience the serious services. Rồi, tốt. Ổn mà. Bài tạm thời trước mắt vậy ha. Còn phần 3 nữa, mốt tới phần 3 phần lý luận nữa. Thêm được đó em. Xong rồi đó. 4 bài nhớ trả lại bài. Thêm nói cả lớp nè. Thì là cái phần sắp tới. Cái này là cái thực hành thầy tổng quát lại thôi. Những cái phần thực hành sắp tới của các bạn á, là sẽ bao gồm chủ yếu là chung chủ đề thôi. Và cái phần nó sẽ bao gồm là phần lý thuyết như bữa mình học. Và cái phần bài thi, bữa thầy có nói đó. Thầy sẽ lấy cái bài thi của hội đồng thi vô.
cho các bạn, nó bao gồm trúng đề ha, cho đến trúng một phần thôi. Thì thầy sẽ gợi ý cho các bạn làm tại chỗ. Cái đó thì thầy không có giảng nhiều ha, nhưng mà thầy vẫn sẽ ghi bài mẫu của thầy giống như y chang phần thầy hướng dẫn á. Nhưng những cái tiết thực hành đó thì thầy sẽ không có giảng nhiều, tại vì các bạn vận dụng được rồi, có bài mẫu sẵn rồi. Trong cái tiết đó là các bạn sẽ vừa làm xong và nói luôn, bao gồm bài lý thuyết và mấy cái bài vận dụng đó. Thì lúc đó sẽ có những bài của các bạn khác nhau, thầy sẽ kiểm luôn ha, thầy sẽ kiểm cái phần nói mới của các bạn, tự tư duy đó ha, có sai vậy thầy sẽ nói luôn đó. Nó sẽ từ từ mình lên như vậy, rồi sau này các bạn khá là lên phần 3 nữa nha đó. Như vậy thì bắt đầu mình sẽ được luyện tập liên tục và nói cũng được khá nhiều ha. Còn lại là rồi đó. Như vậy thì các bạn sẽ được vừa lý thuyết vừa thực hành nói liên tục luôn ha. Thì sau này là cũng như vậy, và cái quan trọng nhất thầy dặn các bạn đó là nhớ nộp bài ha. Thầy khuyên nhớ nộp bài, nộp xong như khi thầy trống thì xử lý ha. Sau này thầy đỡ bận hơn trước rồi, cho nên các bạn cứ nộp ào ào vô, nộp speak write gì đó nộp vô ha, cứ nộp bình thường. Lúc trước thì thầy hơi bận, thì nó có nhiều cái thầy đang phân lớp lại á, vừa có tuổi theo này nọ, còn một số bài của bạn khá thì cũng chưa có sửa hết cho nên là thầy sẽ giải quyết luôn. Nhưng mà bắt đầu từ đợt trong tháng này, tháng 4 đúng không, thì bắt đầu là mình sẽ có cái phần thực hành speaking như vậy vừa trong lớp và vừa nộp bài như vậy ha. Đó, mốt mình cũng học như vậy luôn. Speak thì sẽ có riêng một tuần cho nó, writing cũng như vậy, rồi writing thì vẫn nhiều hơn ha. Thì trước mắt như vậy, còn gì nữa thì thầy sẽ tăng tiếp. Rồi, còn hôm nay là mình ôn bài thôi, ôn 4 bài và trên tinh thần thì cũng kêu các bạn luôn là sau khi mình luyện tập ở lớp, mình luyện tập ở nhà thì nhớ ráng cái bước cuối là thuộc bài cho thầy. Rõ ràng các em thuộc là thuộc cái bài của các em mà. Nhớ là sau này còn những cái phần bài mà thầy kêu là luyện tập từ cái phần bài thi nữa đó. Các bạn viết xong rồi thực hành xong rồi chỉnh sửa, thầy vẫn nộp lại cho thầy sửa thêm ngữ pháp luôn. Thầy sẽ sửa riêng cho các em luôn, ngữ pháp với phát âm luôn. Và nhớ cái bước cuối cùng đó là nhớ thuộc bài giùm thầy ha. Thầy thấy cái nào cũng vậy, phải thuộc cái bài học của mình, bài của các em làm luôn. Speaking, writing này nọ. Reading thì làm lại, listening nghe lại, cái nào cũng phải ôm lại hết. Speak và write thầy thấy là phải, cái bước quan trọng nhất các em hay thiếu đó là bước học lại bài á, thầy dặn hoài đó, cái bước đó mình không nhớ bài sao mình làm, đúng không? Rồi tiếp, không sao các bạn cứ nộp đi ha. Bây giờ thầy sẽ ưu tiên các bạn khá trước để nói cho nó xong luôn. Thầy chủ yếu là giống như tương tác để thầy kiểm lại những cái lỗi nhỏ ha. Còn các bạn cơ bản đợi chút nữa thầy sẽ chỉnh tiếp, và nếu mà bước cuối không kịp vào thì cứ nộp bài cho thầy chỉnh lại ha. Rồi, Trân lên Trân ơi. Yeah. Rồi, describe person, rồi nói đi em. Well, I'm going to talk about my teacher who taught me English subjects when I was at grade 10. She's a sociable, humble, and gentle teacher. Besides, she also got an attractive smile and patience when instructing her students. I admire my teacher because of her. My English was good from then. She knows how to manage and link the lessons so that the students can understand thoroughly. I was always excited when having her classes because I knew I had been learned lots of interesting things. She had built a solid base for my studying of English. I felt so grateful and thankful. I hope I have a chance to meet my teacher again. Tốt. Nhưng mà nhớ cái này là do em hình như còn nhìn bài đúng không? Chứ mốt thuộc bài là khác nha. Với lại nhớ chấm phẩy ngừng xíu. Cái đó nó còn hơi bị giống như em nói, hơi bị dính câu vô nhiều. Nó từ từ thôi, giống như cách thầy nhấn cho em vào lớp nghe đó. Từ từ thôi, chấm phẩy nó rõ chút. Rồi ok, tiếp tục. Building nè.
I'm going to describe one of the modern and classic buildings in Ho Chi Minh City. It's called Times Square Building, located in District 1 on Nguyễn Huệ Street. It is known as complex construction, consisting of twin towers with 40 floors, 165 meters high, and distances between two towers are 21 and 25 meters. The tower site on Nguyễn Huệ Street is the first six-star hotel building in Vietnam. The other site on Dong Khởi Street consists of luxurious apartments. Amazing thing is on the rooftop, it has helipad direct flight to Tân Sơn Nhất Airport in Vũng Tàu City. And the most interest about the Times Square is it is only for the rich to go there. It can be seen as a desirable and valuable location. I feel that I'm quite curious and excited for going there. I wish that I could have a chance to go there. Rồi, hỏi ha. How would you describe yourself? Um, I am always told that I really look like my mom, as I'm quite generous, easygoing, and sense of humor. Every time I talk or communicate with people, especially who know my mom, they can easily realize. In which way are you similar to your friends? Many friends of mine are sense of humor and laid back, as they're easily to start a conversation with strange people, and I think that's what I'm similar to. Uh, how are you similar or different to your brothers or sister in family? I think I am different from my brother. I say he enjoys being alone and work with computer more than me. In other words, I am a fun-loving one and love talking with people, so that's the opposition. Tốt, rất ok rồi đó. Người có chuyên môn khác. Nói chung thì Trân thầy chủ yếu lo về cái vụ khâu tư vấn ý tưởng thôi. Rồi được rồi. Hàng chút đợi thầy luôn ha. Hàng đọc bị chậm quá, cho nên chút nữa để thầy gọi riêng. Trúc lên Trúc ơi. Trúc đúng không? Không bài bạn nào tôi dạy vậy. Còn Tuyến hả? Rồi ok, Trúc Tuyến. Nó còn dư mà hơn nửa tiếng đồng hồ nữa mà. Rồi, nói Trúc. Các bạn khá nói nhanh lắm. Thầy chủ yếu thầy kiểm về cái tốc độ nói xíu. Với phát âm xíu. Trúc ơi. Ồ xong nghe ta. Trúc ơi. Get user. Nghe chưa thầy? Rồi, ok nghe rồi đó. Nãy Dạ. lúc nãy các bạn bị. Rồi thầy hỏi ha. How would you describe yourself? Many people tell me that I'm laid back. I think I'm good comedy because I can easily have conversation with different people in school and the workplace. Okay. In which ways are you similar to your friends? I seem to be attracted to people who are introverts, not people who are painfully shy, but most of my friends are a little reserved, and I think that's what I like. The third question. Are you a similar different to your brothers or sisters? I think my brother and I are very similar. I say we are fun loving and tend to be a bit extrovert. My brother can easily have different conversations, including in reading story with a lot of people. I'm sure that applies to me. Okay.
Ghê ha, chút im im trong lớp thấy nói cũng hơi bị ngon. Bữa dám trốn học. Dạ đâu có. Bạn tố cáo hư xe vậy đó. Dạ con Nguyễn hư xe thôi. Bữa đó em hư xe bay mất tiêu rồi, bạn kia cũng bay mất tiêu nên giờ này bạn cãi lộn. But no personality. Em viết ngược rồi. Để trùng bài. Describe person. Desperate person. Yeah, right. My mother was always a good role model for me as a work growing up. She had working, patient, and understanding. She also got a good sense of humor and seemed to be on well with everybody. Hopefully, I have inherited some of these traits. I admire my mother because I think she brought me and my brother up well. She was quite strict, but always fair. She has always been someone I can turn to for advice. I think my mother sets a good example by working hard and having a positive outlook on life. I remember that she used to leave for work early and come home quite late, but she always made time for me and my brothers. Okay. Rồi, tốt, được rồi, về trả bài thôi. Còn gì nữa thì sẽ xử lý tiếp. Tạm thời ổn. Dạ. Vậy con ao nha thầy. Hả? Con ao nha thầy. Ok, được rồi. Dạ, dạ thầy. Rồi, Tuyến rồi. Dạ. Dạ em nghe thầy. Hỏi ha. Ủa, sau này thấy bé Hưởng lên này, bé Hưng nãy đang on bài nó mất tiêu rồi. Rồi, Tuyến đợi xíu. Hưởng là bài Hưởng ơi. Hân đã mất tiêu rồi, đang kêu, đang bài đã mất tiêu rồi. Đọc bài lên ha, để nói nữa nè. Bài cũ luôn á. Rồi, nói nè. Do you live in the house or apartment? Actually, I live in a basis because my school is far from my house. I plan to stay here until I finish university, and it's close to my university where it takes me 10 minutes to go. Besides that, I can easily move to the market and supermarket. Behind this room, there is quite a cafe for students studying here. Currently, I have no plan to change my basis at the moment. Cái này như sẽ diễn tả nè. Đằng sau cái phòng này thì có một quán cà phê nhé. There is a cafeteria. Nó sao có chữ khoai đây em? Cái này là vô nghĩa tưởng từ mà. Này khá mà. Này thì em sẽ nói là there is a cafeteria. Cái quán quán cà phê nói chung á. Student rồi. Okay. Chỉnh lại chỗ này ha. Còn lại ổn. Tell me more about where you live. I live with my classmates in an urban area, East Ho Chi Minh City. We only moved recently, 2 months ago. In fact, the house is quite peaceful and less social evil. Này đọc sai. Security. Này hả? Social, cái bên chữ Social evils. Evils. And the security is good. Cái này nhớ đọc là recently. Này em đến recently. Recently. We only moved recently. Recently được rồi, đừng ghi thời gian vô.
Có nghĩa là thường là cái này một, cái này hai là thời gian cụ thể đó ha. Recently thì là nói chung vừa rồi. Rồi câu 3 nè. What kind of accommodation do most people in your city live in? In my um, in my province, most citizens live in apartment blocks or detached houses. Nevertheless, the majority of immigrants, clients, students, and workers from other provinces often choose rented accommodation near their school or workplace. Rồi được, hình như chưa thuộc bài đúng không? Nghe đọc còn dấp nè. Rồi, phần 2 ha. Ổn, âm thì ổn. Đọc đi. Mô tả về tòa nhà hiện đại. I'm going to describe a very famous building in Ho Chi Minh City, landmark 81 building. The building was built in 2014, so I don't think it can be classed as new. It's located on Binh Thanh district of Ho Chi Minh City and is probably one of the most distinct and recognizable building when you arrive in this city. As far as I know, the building is apartment building and office building, and visitors can go to up to a restaurant area or observation deck on the top floor, which is 18th floor. There's also a diverse Diverse dining area. dining area on the Second floor. second floor. Apparently, the building makes money from the sales of tickets to the observation floors than it does from office Rental. rentals. I think the building is still one of the most impressive skyscrapers in Vietnam. The best thing about the building is restaurant area, which offers let visitors experience dining from above. It's definitely the best vantage point in Ho Chi Minh City. I would recommend anyone who visits the city to go there and experience the service. Rồi cái này nhớ là definitely. Definitely. Rồi đâu nữa. Apparently. Apparently. Rồi, Tuyến tốt, Tuyến đúng không? Tuyến tốt rồi đó. Nhớ nộp bài là được. Đợt tới sẽ còn nói nhiều nữa. Nói chung là mấy cái bài này sẽ nói hoài á. Áp dụng vào bài thi luôn. Được rồi đó, xong rồi đó Tuyến. Rồi, Hưởng ơi Hưởng. Yeah. Còn bạn nào nộp bài nữa thì nộp ha. Nộp xong đi rồi nói. Thấy không, còn dư giờ quá trời, gần nửa tiếng đồng hồ nữa nè. Nói chứ nói tốt tốt là vẫn nói thì nói nhanh được nè. Giống bài. Rồi Yến lên Yến luôn. Bài này nãy nói chưa ta? Chưa đúng không? Okay. Rồi lên Yến. Yeah. Rồi hỏi ha, này em trả bài thôi chứ không gì hết. Do you live in a house or apartment? I live in a Texas house. Does it not really precious house, but it's just right for me and my family. Okay. Tell me something about where you live. In fact,
The house is close to my river schools, supermarkets, and entertainment center, where I can enjoy my coffee time with my friends and every weekend. Okay. What kind of accommodation do most people live in your city? In the city itself, residents live in apartment blocks and detached houses. However, the majority of immigrants, like students and laborers from other provinces, often to rented accommodation near their school or workplace. Province, nó đọc là province chứ province, province, thành từ. Province. Provinces. Province. Ok. Mất tiêu đâu quăng gì. Này đáng lẽ phải thuộc luôn chứ. Ủa gì đây? Talk about first. Rồi ok, nói luôn. Nói đi em. So I'm going to talk about my perfect house that I would like to live in. I would it to spacious, comfy, and tranquil, and it should therefore be located in a rural area with a quiet and peaceful atmosphere. Painted white and black is mean the house with the concept of minimalism, which involves stripping things down to their most basic form. Natural light is a must for this house, and it must contain an effective window system for good ventilation. The house would be equipped with modern appliances and air conditioning for comfort and convenience. Trees and flowers would be planted around it for decoration and to make it look beautiful. My ideal house, which would be full of natural light and surrounded by a lot of beautiful gardens, would be the perfect place for me when I am in need of relaxation and an escape from my heavy workload in the city. I would be able to enjoy the fresh air, and living there would be the perfect way to relieve stress. To be honest, having the chance to live in just a house would be a dream come true for me, feeling like a queen in her own castle. And I hope that one day I can actually build a house like this to live in. Xong, được rồi, ngon rồi, không lạnh rồi. Vô là chém vô, nhớ thuộc bài là được. Yeah. Điều đó rồi, được rồi, xong rồi đi. Lên luyện tập thôi. Em tới level cuối rồi còn gì nữa. Còn phần 3 thôi. Rồi xong rồi đó, được rồi đó. Ủa còn bài nào nữa? Rồi ai gửi nha, hình như người dùng khách gì nè. Này dùng tiếng Việt luôn. Gửi bài đi ha. Rồi An, lên nè. Bài mất tiêu rồi. Rồi, lên em. Em viết là quá tốt rồi, nhưng mà có cái là phát âm phải chỉnh là gì. Rồi bữa sau bé Hưởng với bé Hưởng với bé Hân nộp bài luôn. Hưởng với Hân bữa sau nộp bài ha, báo bằng Hưởng luôn. Báo bằng Hân luôn. Rồi vô An rồi. Thầy ơi, đừng kêu em đọc bài thầy ơi. Em nói chưa xong. Em nói đúng tan, đừng kêu em đọc bài. Đọc. Để Tuyến rồi, xong rồi đó Tuyến ơi. Em xong bài đó, em về em nộp bài cho thầy thôi. Còn bạn cũng mất tiêu cái tên không thấy rồi ta. Này chắc xài máy tính nó bài lên trên. Rồi ai còn nộp nữa thì nộp đi ha. Rồi An nói từ từ với thầy nha. An thì chắc là đọc với thầy đi cho nó quen lại. Giọng em. Đọc như đọc mấy đứa nhỏ bóng. Đọc từ từ. Em viết là ok rồi, hầu như văn viết ngon lành rồi, còn mình có âm thôi. Rồi, actually
I live in a single room in Hong's residence because it is close to the supermarket, a university supermarket. Rồi tới đây đi. Mm, Actually, I live in a single room in halls of residence because it is close to the university, supermarket, and an entertainment center where I can enjoy my coffee time with friends every weekend. But Rồi, currently, từ từ, đọc cái này nè, thầy đọc trước vậy. But currently I don't have plan to move. Ủa, không, đừng ghi gì nó sai. To move, to change my accommodation because of Thai finance. Thai budget thì chính xác hơn. I don't have plan to change my accommodation because of my Thai purchase. Roger, Budget á, chi phí á, okay. đọc đi. But currently, I don't have plan to move to change To change change my my accommodation. change my accommodation because my Thai brochure. Thai purchase. Purchase. Chả nhớ từ đó chả nhớ sao luôn. Nhớ từ Dạ thế finance. mình Budget á, purchase. Budget. Rồi. I live with my parents in an urban area of Ho Chi Minh City since I was a child. I live with my parents in an urban area of Ho Ho Chi Minh City since I was a child. In fact, the house is close to my university, supermarket, and entertainment center. Đọc tới đây đi. In fact, the house is close to my university, supermarket, and entertainment center. Where, Where I can enjoy my coffee time with friends every weekend. where, where I can enjoy my coffee time with friends every weekend. Inner city so the majority of the people live in apartment blocks and detached houses. In the city itself, the majority of people live in an apartment blocks or detached house. However, the majority The majority of immigrants, like students and workers from other provinces. However, the majority of immigrants, like students and workers from other provinces, often choose rent To accommodation. rented accommodation and near the school or the workplace. Uh, of, Often choose renting accommodation near their school or workplace. Rồi, thì bạn không biết gì đâu. Hình như người Thịnh hả ta? Đi đâu? Rồi, đọc từ thầy tiếp ha. Going to describe the modern building in Ho Chi Minh City, Vietnam. It is called Landmark 81. I'm going to describe a modern building in Ho Chi Minh City, Vietnam. It is called Landmark 81. And is the tallest building in the city with 81 floors, 461 meters high. Uh, it is called Landmark 81 and it's the tallest building in the city with 81 floors and 461 meter high. Although it is called Landmark 81, most people know this building as the King
calmly or anyone. Although it's called Landmark 81, most people know this building as the anti-Vinton Landmark 81. Những cái chữ này em đọc là this nha, chứ không phải This this building as the Lincoln Landmark 81. Rồi. The bottom half of the tower is the shopping mall, and the top. Nhiều quá em đọc. The bottom half of the tower is the shopping mall. The bottom half of the tower is the shopping mall. Những cái chữ y này mình không gọi là y hay mà gọi là is, tại vì nó có chữ s. And the top half is a 5-star hotel, offices, residential apartments, and an observation areas. And the top half is a 5-star hotel, office, residential apartments, and observation areas. The location is convenient for businesses to trade with foreign partners. The location is convenient for business to trade with foreign partners. Foreign partners. I'm sure that the design of the building, thiếu gì hả? I like it. Nhiều thiếu gì hả? Right, is a huge glass tower, and it definitely stand out. It's a huge glass tower, and it definitely stands out. It has become a famous landmark, not only in Vietnam, but also in ASEAN. It has become a famous landmark not only in Vietnam but also in Asia. Asia. You can see it if you approach Ho Chi Minh City, and you can see it if you approach Ho Chi Minh City. You can see it if you from Ho Chi Minh City. Approach. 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 Is an easy place to visit because it's so distinctive and easy to find. And it's an easy place to visit because it's so distinctive and easy to find. Rồi được rồi. Giờ em tiếp tục trả bài nộp cho thầy 4 bài ha. Như bữa giờ chưa có nộp cái speak này. Nộp cho thầy 4 bài. Rồi writing luôn ha. Hình như có một số bài writing thầy cũng chưa kịp sửa cho em cứ tát lên cho nó nhảy bài lên thì thầy kiểm luôn ha. Kiểm những bài còn sót. Thì nói chung cứ nộp ha. Cứ nộp thì thầy tất nhiên là phần phát âm thì sẽ là nộp trả bài tiếp. Chỉnh tới chỉnh lui vậy cho nó thuộc. Còn viết là ok rồi không nói nữa, nhưng em hình như ổn, kỹ năng nào cũng ổn mà chỉ có phát âm thôi. Thôi vậy được rồi, xong rồi nghe. Được rồi. Vậy thôi. Còn hai thầy trò còn tồn tại.